Ok, hôm nay thì mình sẽ làm một cái chiếc tàu sân bay nha các bạn. Đây là cái phần khung mà mình đã lên trước.
Rồi các bạn, ở đây thì mình sẽ sử dụng tai Devo 7 và RX701 nha. Giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái cách mà setup con này nha. Cái này chúng ta phải gỡ ra rồi. Cái phần chân bên này á, chúng ta sẽ kết nối tương tự bên này. Thì khi mua anh em sẽ được kèm theo mấy cọng dây này. Đây. Cái cọng dây bớt này á là dùng để kích tín hiệu dừng nguồn luôn. Nguồn của con này chia ra cho con RX này xài. 3 dây này là 3 dây tín hiệu này. Ha. Chúng ta sẽ ghim như sau. Anh em sẽ ghim như thế này nha. Đây. Vô ale này. 3 dây này các bạn ghim như thế này. Ghim bên phần dây tín hiệu nha các bạn. Rồi cứ thế mà chúng ta ghim cho chúng thôi. Ale này, ale chúng ta cắm đây. Đó. Tiếp theo ale này, đây, ali này, cắm đây. Rồi dây màu đỏ, thoát thoi ạ, kênh ga màu đỏ nó cắm đây. Rồi cuối cùng rau này hay ruder đó. Rồi mua thì cái mặt đã cho sẵn nha. Đó. Còn mấy cái chân bên này từ A1 đến A8 này là chân của SC các bạn. Đây những SC này, SC thì anh em sẽ cắm vô đây từ chân 1, từ A1 cho đến A4 nha. Là chúng ta sử dụng 4 động cơ. Đây. Giờ mình sẽ ghi vào A1 xem nó có kết nối được hay không nha. Rồi như này là nó kết nối được rồi nè các bạn. Rồi bên này có đèn luôn. Rồi giờ mình sẽ bật cái TX lên nha. Rồi giờ mình sẽ kiểm tra các cái kênh trên này nha. Anh em vào menu này, vào phần receiver test nè. Rồi cái này mình cắm nhầm mà. Trong tín hiệu nằm bên phải hết mới đúng. Rồi bây giờ nó nhận hết này các bạn. Tiến nè, lùi, phải, trái. Bây giờ tiến lùi nó đang bị ngược nè. Lát sau mình sẽ chỉnh lại. Đây gông vào đây, left right, full. Rồi. Nói chung là nó sẽ nhận hết rồi. Còn mấy cái này thì mình sẽ chỉnh và trim bên này. Nếu mà bị ngược bên đó thì mình trim lại thôi. Rồi, các bạn sử dụng mấy cọng dây bớt này. Chúng ta sẽ nối dài từ đây vô đây. Dây tín hiệu của SC này cứ vô 1, 2, 3, 4 là được. Như này là xong ha.
Cái này mình dùng dây nó dài thôi chứ không có gì ghê là cả. Rồi các bạn, ở đây mình cắm dây luôn này ha. Thì 4 dây EC cứ cắm vô thôi thì nó sẽ đếm như thế này. Ở đây là 1 2 3 4 đó. Thì các bạn cắm tương ứng từ trên xuống dưới 1 2 3 4 là được. Rồi, ở đây chúng ta sẽ sử dụng cánh 10 nha các bạn. Rồi, như vậy là xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ đem ra ngoài kia và test cái khung này trước xem nó bay được hay không. Rồi mình mới làm cái dàn áo cho nó.
Rồi các bạn, như các bạn thấy thì con này nó bay được nha. Tổng khối lượng của nó khoảng 900 gram, để cho 1 kg đi. Bay ok bình thường với cái cánh 10 này. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành làm phần vỏ cho nó có ngoại hình giống với chiếc Avenger hơn nha. Ok.